Nói chung đó thì mục đích của vô đây của em là gì? Nói chung là lúc đầu thì chắc chắn là mình tham gia vào chương trình Love House thì chắc chắn thì mình phải chắc chắn là mình sẽ đi tìm tình yêu rồi. Nhưng mà bây giờ tình yêu nó có hay không thì tôi cũng hên xui thôi. Khôi thấy sao hả? Khôi thấy ủa Vậy? Trúng phòng thôi mà. Khôi chắc chắn cái điều đó là khoảng 80% là không với cái suy nghĩ của Khôi ban đầu á. Chị còn 20% mà. Đơn giản là em thấy em và anh không hợp nhau. Ok. Cái đó là cái điều thứ nhất. Rồi. Cái điều thứ hai là mẫu người yêu lý tưởng của em thì nó không nằm ở anh. Anh nghĩ thì em cũng biết mà là anh thích em. Phạm Chí Bảo, 23 tuổi, tattooist, thợ xăm. Phạm Xuân Dầu, 33 tuổi, kinh doanh. Nguyễn Thanh Quý, 29 tuổi, chuyên viên tư vấn hoạt động tài chính. Nguyễn Ngọc Minh, 27 tuổi, nhân viên nhà hàng. Phạm Đức Tuấn, 25 tuổi, kinh doanh TikToker. Trần Bảo Toàn, 35 tuổi, chuyên viên trang điểm. Lâm Vương Kỳ, 21 tuổi, dẫn chương trình diễn xuất. Sầm Anh Tài, 26 tuổi, chuyên viên kinh doanh bất động sản. Sau phần xuất hiện khá bất ngờ ở tập trước, thì Học cũng nhanh chóng hòa nhập với các thành viên khác. Thì em cũng bật mí với mọi người là em là thành viên cuối cùng của chương trình của tụi mình. Vì là người mới bước vào nhà chung nên Học được phân công nhiệm vụ đặc biệt cùng hot boy của chương trình. Nói chung đó thì mục đích của vô đây của em là gì? Nói chung là lúc đầu thì chắc chắn là mình tham gia vào chương trình Love House thì chắc chắn thì mình phải chắc chắn là mình sẽ đi tìm tình yêu rồi. Nhưng mà bây giờ tình yêu nó có hay không thì tôi cũng hên xui thôi. Mình phải xác định được cái mục đích của mình là mình vô mình kiếm người yêu, thì thành thử ra thời gian ở đây thật sự là 7 ngày, nó không dài nhưng mà không ngắn cũng không ngắn, đủ để thời gian mình tìm hiểu một mối quan hệ mới, đúng không? Nên thật ra em cũng phải tranh thủ để ý mọi người qua những cái cách nói chuyện, như cái giờ sinh hoạt nè hay là giờ ăn uống của từng người, đúng không? Rồi mình làm quen người ta rồi cảm thấy ai mà hợp màu á thì mình có thể hẹn cà phê với họ hoặc là hẹn buổi nói chuyện riêng để có thể hiểu nhau hơn. Chứ bây giờ mình ngại, mình không dám thổ lộ á, mình cứ sợ rằng thôi người ta không có thích mình đâu, cái mình né họ luôn. Thì làm như vậy thì lỡ may cái suy nghĩ của người ta có bị chang mình sao, cuối cùng là không ai đến với ai. Nói chung là thì thời gian nó sẽ trả lời tất cả mọi thứ. Đây, mọi người ăn xong hết chưa? Thông báo nè, từ từ. Mọi người có biết đây là gì không? Đó là mọi người nhìn, mọi người cũng biết rồi, khỏi đón nha. Đây là 2 phần quà của Netlove gửi tặng đến 2 bạn mà có cái suit beauty đẹp nhất của ngày trước. Đó là cặp đôi chiến thắng trong cái phần thi Lip Beauty chung với nhau. Đó là Bảo và Dầu. Xin chào các bạn, mình tên là Phạm Dầu và đây là Bảo. Tụi mình đang tham gia chương trình Love House Boy Love phiên bản mùa 2. Mục tiêu của tụi mình tới đây là cũng mong muốn tìm được một nửa kia của đời mình. Mình cũng vậy, mong các bạn ủng hộ tụi mình và những bạn trong ngôi nhà chung nhé. Nếu được thì tất cả mọi người có thể cho mình xin một vote ha nhé. em sẽ đại diện ngôi nhà chung Boy Love Love House này tặng 2 phần quà này cho 2 người chiến thắng. Thì điều đầu tiên thì em chúc mừng 2 người đã có một cái clip đẹp. Cái thứ hai là 2 cái nón này ban tổ chức muốn gửi tặng đến 2 bạn là thứ nhất là chạy xe thì an toàn, thứ hai là 2 cái nón cặp, nó là cặp thì cố gắng ráng giữ gìn nó thiệt là đẹp. Chúc cho 2 bạn có nhiều trải nghiệm tốt trong chương trình. Cảm ơn mọi người. Các thành viên của chúng ta bắt đầu chia cặp chơi trò chơi Thân và Chạm. Trò chơi đơn giản, chỉ cần hiểu ý người bạn mà mình chọn với số lượng kết quả trùng khớp nhất
sẽ được phần thưởng đặc biệt từ chương trình. Kết quả chia cặp là Minh và Kỳ, Dâu và Bảo, Tuấn và Quý, Toàn và Khôi, Quý và Học. Và phần thi đầu tiên sẽ là cặp Quý và Tuấn đi du lịch núi hay biển. Xanh là núi, đỏ là biển. Xanh là núi đúng không? Xanh. Lý trí và cảm xúc, bạn sống thiên bên nào? Xanh là lý trí, đỏ là cảm xúc. Trà đào hay trà sữa? Xanh là trà đào, đỏ là trà sữa. Bạn và đối phương, ai thích ai hơn? Xanh là bạn, đỏ là đối phương. Bạn đã từng hút thuốc chưa? Xanh là có, đỏ là chưa. Thì thật sự là hai ba. Đúng được 2 trên 5 câu. iPhone 13 Pro Max hay sổ tiết kiệm có giá trị tương đương? Xanh là iPhone 13, đỏ là sổ tiết kiệm. Nếu người yêu nấu ăn dở, bạn có dám nói ra? Xanh là dám, đỏ là không dám. Bạn nghĩ tối nay có ai bị loại hay không? Xanh là có, đỏ là không. Phim kinh dị và phim lãng mạn, bạn thích thể loại phim nào? Xanh là kinh dị, đỏ là lãng mạn. Bạn là người ngủ trước 10 giờ, đúng hay sai? Xanh là đúng, đỏ là không. Đúng được 4 trên 5 câu. Hiện tại bạn thích nhiều hơn một người trong nhà chung. Xanh là đúng, đỏ là không. Ăn ở ngoài hay ăn ở nhà? Xanh là ở ngoài, đỏ là ở nhà. Quần jean và quần thun, bạn thích loại nào hơn? Xanh là quần jean, đỏ là quần thun. Đã từng đi quẩy bar club chưa? Xanh là có, đỏ là chưa. Buổi tối lãng mạn cùng người yêu hay đi chơi cùng bạn bè? Xanh là cùng người yêu, đỏ là đi cùng bạn bè. Đúng tuyệt đối 5 trên 5 câu. Sự nghiệp hay tình yêu quan trọng hơn? Xanh là sự nghiệp, đỏ là tình yêu. Thích mẫu người yêu cá tính hay nhẹ nhàng? Xanh là cá tính, đỏ là nhẹ nhàng. Bạn thích chơi game hay không chơi game? Xanh là thích, đỏ là không thích. Bạn nghĩ chương trình có cặp đôi bí ẩn không? Xanh là có, đỏ là không. Bạn nghĩ đối phương có ghét bạn không? Xanh là có, đỏ là không. Đúng được 3 trên 5 câu. Hôn môi hay hôn ở gáy? Xanh là hôn môi, đỏ là hôn gáy. Bạn đã từng động vào dao kéo chưa? Xanh là có, đỏ là chưa. Khi người yêu cũ muốn liên lạc với bạn, bạn có tiếp chuyện hay không? Xanh là có, đỏ là không. Bạn thích ăn bánh ngọt hay bánh mặn? Xanh là bánh ngọt, đỏ là bánh mặn. Khi yêu, bạn muốn được tặng kỷ vật là nhẫn hay dây chuyền? Xanh là nhẫn, đỏ là dây chuyền. Đúng tuyệt đối 5 câu. Chúng ta có 2 cặp với số điểm tuyệt đối nên sẽ có phần thi phụ của 2 đội, Quý, Học và Bảo, Dâu. Bạn thích ôm trước mặt hay ôm từ đằng sau? Xanh là trước mặt, đỏ là đằng sau.
thích tài chính độc lập hay góp gạo thổi cơm chung? Xanh là độc lập, đỏ là chung. Công khai điện thoại cho nhau hay giữ không gian riêng tư? Xanh là công khai, đỏ là riêng tư. Đúng một câu. Dùng chung quần áo với người yêu có được hay không? Xanh là được, đỏ là không. Nếu hai bạn thích nhau trong chương trình, bạn muốn tỏ tình công khai hay tỏ tình sau chương trình? Xanh là công khai, đỏ là sau chương trình. Câu cuối gỡ quà. Câu cuối gỡ gạt nè, cho giống bên kia nè. Rồi chơi lại nữa nè. Bạn đã có tình một đêm chưa? Xanh là có, đỏ là chưa. Đúng tuyệt đối 3 câu. Xem ra hai chàng thật tâm đầu ý hợp. Trò chơi tiếp theo cũng không kém phần thú vị với những hình phạt hết sức là gay go. 30 giây. Dạ em chọn anh Quý. Ok. 1, 2, 3 bắt đầu. Anh Quý xin xuống chút anh Quý. 1, 2, 3, 4, 5. Rồi anh kìa. Cái anh á. Nghiệp, mấy người nghiệp là hay gặp cái câu khó lắm. Để cho người ta chơi đàng hoàng. Ủa thì đâu có ai kêu chơi không đồng bạn đâu. Bế kiểu công chúa. Bế kiểu công chúa. Đó, thấy chưa? Tôi nói rồi mà. Đó, 30 giây nha. Nói tóm lại là anh chọn ai để mà bế kiểu công chúa. Cái này phải chọn cái người nhẹ. Chị hai dễ nhất nè. Bày đặt cái bộ hỏi. Bài đặt đúng không? Tôi biết câu trả lời luôn, tôi biết câu trả lời. 30 giây rồi nha. 1, 2, 3. 10 giây thôi nha, 10 giây thôi. 1, 2, 3, 4, 5, 10. Rồi, tha cho. Anh tin Cưỡng thôi, bây giờ em thấy nén cái mặt quay vậy. Mẹ thấy gì chưa cái mặt luôn nè. Lợi dụng. Em xếp qua lớn tuổi rồi, cho người ta tranh thủ đi. Không ai cho luôn á. Nhận một thử thách của các bạn còn lại. Cái này hơi bị đau nha. Các bạn còn lại. Còn Hướng Dương sẽ đưa ra thử thách cho em Bảo. Vì quay trúng cái câu gọi là nhận một thử thách của bạn còn lại. Của các bạn còn lại, ok à. Thì bây giờ em chọn cái người nào mà em ghét nhất. Nhưng mà đội của bên Nam nha. Em chạm môi 10 giây. Bạn ghét nhất bên phòng Nam. Đó là thử thách. Còn thử thách là phải chọn ghét. Ok. 1, 2, 3, Thôi để chọn. 4, 5. Rồi. Này thử thách hay phần thưởng gì ta? Rồi, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anh bóc trúng được câu hỏi là thật hay thách và anh đã chọn thật. Thì câu Phải trả hỏi lời thật thật nha. của anh ở đây là trả lời xem anh thích ai nhất trong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 người ở đây. Không, thích về tình cảm đồng tin với anh nè. Thì không đối lòng. nếu mà nói thích thì chưa thích, mà có cảm tình với ai nhất đi ha. Thì là ở trong mọi người ở đây thì sẽ là Khôi. Ok, rồi xong. Lý do, phải có lý do. Không cần lý do. Không cần lý do. True đen sẽ không giải thích. Hôn môi
môi cùng với Trời ơi, chị em vừa quấn nhau hả? Trời ơi, chị em vừa quấn nhau hả? vậy mới gọi là thử thách chứ. Mà hôn nha chứ không phải là hai cái môi chạm môi thôi. 1 2 3 Hôn nha. Và nụ hôn môi tình chị em đó cũng kết thúc phần mini game. Sau phần game vui nhộn là những cuộc gặp riêng của các chàng trai với những điều muốn bộc bạch cùng nhau. Nhưng mà em có một số cái thắc mắc. Thì ở trong chương trình này á, em thấy anh á, 2 ngày rồi chứ không phải là 1 ngày nữa, rất là ít, và trừ cái trò chơi hôm nay ra thì anh mới giao tiếp với bé Kỳ. Thì em đang không biết là anh đang có tình cảm hay là có cái gì với bé Kỳ không? Thì theo như không, bây giờ theo như cái cảm nhận riêng của anh là lúc đầu tiên vô á, thì anh với em ngay cái bữa đầu tiên đã có tương tác với nhau đúng là cặp đôi bí ẩn. Là mình đoán được là khi mà một cái cặp đôi bí ẩn á, thì họ sống chung mà những cái hoạt động bình thường như mình lấy một cái hộp khăn giấy đi, thường ví dụ mình sẽ đưa cho một bạn lạ thì nó rất là khó, mà cái nó tương tác làm mình đưa cho người quen, đó là một thói quen hàng ngày. Thì anh đã nghĩ trong đầu là ok, nói thẳng ra luôn nha, là anh Toàn với anh Kỳ, Toàn với bé Kỳ là một cặp đôi bí ẩn, anh loại trừ Kỳ đầu tiên. Nhưng mà ngày hôm nay anh thấy Kỳ bị rời xa cái sự giao tiếp độ chung với tất cả hai đội á. Anh muốn là tìm hiểu Kỳ một cách thật sự luôn. Nhưng mà còn em á, thì em nghĩ là khi mà một người bước vào chương trình này, nếu thực sự có cặp đôi bí ẩn ở đây, ví dụ như em nghĩ là anh với lại Kỳ, thì khi mà họ đã chấp nhận vào đây để thử thách bản thân họ, tôi nghĩ họ xem hai người đó như một người xa lạ thì sẽ không có còn thói quen nào nữa đâu. Họ đã chấp nhận thử thách thì em nghĩ là anh và Kỳ đã có quen biết được trước. Vậy em hỏi anh nè, tại sao anh không tìm hiểu em mà anh lại đi chọn một người mới khác nữa? Tại vì nói thẳng ra là tôi cũng biết, anh cũng biết em là em đang có cái gọi là cái rung động với ai trong cái team của anh rồi. Sao mà anh biết được? Thì anh thấy tương tác. Không, em tương tác hết tất cả mọi người mà, em tương tác luôn với những cái bạn cùng phòng em á. Thì theo cái đó là mỗi người nó đều có một cái cách nhìn nhận và một cái suy nghĩ riêng. Theo anh là vậy nên là anh. Nhưng mà anh có thích em không? Thích thì đương nhiên phải thích chứ. Anh thích là sao anh không tấn công mà anh để cho một người khác thích? Giống như anh đó, giống như anh thích Kỳ đó, thì tại sao anh thấy Kỳ vừa ra là anh hốt Kỳ liền mà anh không hốt em? Anh nói với em vậy nè, thì nói chung Kỳ cũng nằm trong cái sự lựa chọn của anh. Dạ đúng rồi. Đó, nằm trong sự lựa chọn của anh. Anh không có muốn là dạng giống như là đem tất cả mọi người trong cái team của em ra để mà làm một phép thử. Không, anh có quyền thử, không ai chửi anh hết. Thì cái đó là cái suy nghĩ của anh nha. Cái đó là suy nghĩ của anh nha. Rồi anh là như vậy đó. Bây giờ ví dụ như anh thử Kỳ mà hôm nay không được thì vậy không lẽ anh bỏ cuộc? Không, anh sẽ không bỏ cuộc. Cuộc chơi tới đâu mình sẽ tính tới đó được. Mình không có nói trước nó mất vui em. Nhiều khi sau cuối, giống như lúc đầu anh với em nha, không có gì gọi là cái điểm chung, không có gì gọi là để ý. Nhưng mà nhiều khi cuối chương trình hai đứa nắm tay nhau ra về, nó mới là một cái hay. Nhiều khi anh với em nè đang ngồi nói vậy thôi nha, cuối chương trình nói ra hai đứa cặp đôi bí ẩn đi, vui không? Vui đúng không? Nó phải như vậy. Vậy trong những cái ngày vừa qua trong cái chương trình đó thì anh cảm thấy em như thế nào? Thì cảm nhận về lúc đầu thôi nha. Nếu mà lúc mà mới gặp nhau ở cái lúc mà chương trình á, cái lúc ánh mắt ta chạm nhau quá. Không, kiểu như Bảo cũng là một cái gu gần giống như Khôi thích vậy đó. Cũng gần giống hả? Xém nữa là được này. Nhưng mà qua tiếp xúc nhiều trong phòng của mình á thì bà Khôi khẳng định luôn hả? Không, thì mình có thể cảm nhận được một phần nào đó là Bảo là như thế nào. Nhưng mà cũng đang phân vân giữa hai cái, là Bảo có thể là một nhân vật ít, nhân vật bí ẩn trong cái chương trình của mùa này đặt vô chẳng hạn. Nên có phải không?
Cái đó thì cái đó là Bảo không biết nha, nhưng mà Bảo nghĩ là cái đó là Bảo kiểu như là đợi tới cuối chương trình thì Bảo sẽ nói, nhưng mà nếu mà Bảo nói hiện tại á, là Bảo kiểu như là đang muốn tìm hiểu Quý á, thì Quý như thế nào? Bảo muốn tìm hiểu Quý. Bảo muốn tìm hiểu Quý hả? Đó là Bảo muốn tìm hiểu Khôi á. Khôi thấy sao nè? Khôi thấy ủa vậy? Xuống phòng thôi mà. Khôi chắc chắn cái điều đó là khoảng 80% là không với cái suy nghĩ của Khôi ban đầu á. Chị còn 20% mà. Mà nếu mà Bảo sao thì mình có thể tới với nhau mà. Có nha. Có trong trường hợp là Bảo thuộc cái nhóm của cầu vồng đúng không? Thì Bảo mới nói là về cái việc mà mình quan trọng là mình hai người đến với nhau là về cảm xúc đi đó. Hai người tôn trọng nhau nè. Nhưng mà Khôi nghĩ thì mới có 2 ngày đúng không? Cũng chưa chia sẻ với nhau nhiều, nhưng mà nhiều rồi đó, đủ nhiều rồi. Khôi cũng không biết sao nha, nhưng Khôi vẫn thích Bảo với anh Giàu. Vậy hả? Kiểu như cảm thấy kiểu như là anh em đó thôi hả? Còn Bảo với Khôi thì sao? Nhưng mà Khôi có cái suy nghĩ của Khôi về câu nói nãy, câu hỏi của Bảo sao nè? Khi nào Khôi muốn trả lời? Câu gì? Cái câu mà Bảo muốn quen Khôi đó thì như thế nào á? Được không? Có được sao không được trời? Nhưng mà không. Khó hả? Không thì khó hết trơn á. Quan trọng là mình chỉ có lý do thôi nè. Ngồi đây ha. Nhưng mà cho hỏi mà điểm gì ở Khôi mà Bảo có cảm thấy mà có thể là tiến tới với Khôi? Khôi hội tụ đủ những cái yếu tố mà Bảo đang tìm kiếm. Yeah. Khôi biết một phần luôn cái tính cách của Bảo luôn. Kiểu như Bảo trong thời gian qua chia sẻ cũng nhiều, Khôi cũng để ý nhiều. Khôi nghĩ không hiểu hết, nhưng mà cái trực giác của Khôi không hiểu một phần luôn á. Nên là Khôi nghĩ mà để hội tụ mà đủ cái yếu tố của Bảo thì Khôi chưa đáp ứng đủ, chỉ một phần nhỏ thôi chứ không đầy đủ đâu. Cái đó là với Khôi thôi, còn cái góc nhìn của Bảo thì làm sao mà Khôi biết được. Bảo nói có thể đúng hoặc là có thể sai, nhưng mà cái đó là Bảo chỉ nói là cho Khôi biết thôi, nhưng mà cái đó là cái thật lòng của Bảo. Thật lòng ở đây là với riêng Bảo thôi, còn Khôi có cảm nhận được hay không, cái sự chân thành của Bảo hay không á, thì đó là ở Khôi thôi. Bảo cũng nghĩ là Khôi có thể cảm nhận được cái sự chân thành của người khác. Vậy mắc gì anh hỏi em là tại sao em lại em cứ lại bật đèn đỏ của anh hoài vậy? Bật đèn đỏ với anh? Em có bật đèn đỏ với anh. Là sao? Trai cấm cái gì mà bật đèn đỏ với anh? Tại đơn giản là em thấy em và anh không hợp nhau. Ok. Cái đó là cái điều thứ nhất. Rồi. Cái điều thứ hai là mẫu người yêu lý tưởng của em thì nó không nằm ở anh. Ok. Cái đó là điều thứ hai. Cái điều thứ ba là em đang cố gắng để hiểu anh, cũng như là em đang cố gắng để lại gần với anh hơn. Nói xạo trời mưa. Nhưng mà anh Mưa luôn tìm cách để đẩy em, nói chung, nói riêng và tất cả mọi người nói riêng ra. Anh đẩy em trong trường hợp nào? Anh chưa đẩy em cái nào luôn. Anh hiểu không? Anh đã cố tình đưa em. Bây giờ em nói với anh nghe. Ví dụ đi, lúc trưa này anh trong một bàn ăn với mọi người, em biết là anh có cảm xúc thì em nghĩ là một người đàn ông sẽ rất là khó khóc, khó xúc động trước đám đông. Nhưng mà anh khóc như vậy á là nó đã đến một cái mức độ nào đó rồi, và nó có những cái câu chuyện gì đó ở anh thì anh mới khóc. Nhưng mà khi mà em hỏi anh á thì anh lại không trả lời, và giống như là anh chưa được nhắc tới. Cái đó anh để em nói. Cái đó có phải là anh đang đẩy em nói riêng và tất cả mọi người nói chung ra không? Nếu như mà anh cảm thấy anh ngồi chung một bàn ăn, anh buồn, anh khóc, anh bỏ đi ra ngoài, mọi người không ai để ý gì tới anh, có phải là anh tổn thương hơn là mọi người đang quan tâm anh không? Nếu như anh thích như vậy, em sẽ nói với tất cả mọi người như vậy, kể từ nay không quan tâm tới anh nữa.
Đó là anh đang đẩy mọi người ra và đang đẩy chính em ra. Anh hiểu không? Để em nói. Rồi, ví dụ như là ở chung phòng với anh có hay tiếp xúc và nói chuyện với tất cả mọi người trong phòng và chia sẻ với mọi người không? Đương nhiên là không. Chắc chắn là không. Em sẽ kể cho anh nghe một câu chuyện của chính bản thân em. Anh có mẹ, có ba, có gia đình. Nhưng mà không may là ba anh mất sớm. Anh còn mẹ, còn em gái của anh. Và có thể là trong người của anh đang có nhiều bệnh, anh đang muốn dành nhiều cái thời gian hơn cho gia đình của anh. Nhưng đối với em, từ nhỏ cho tới năm em học lớp 9 á, em sống trong một cái gia đình mà rất là hạnh phúc luôn. Khi mà em đang học, ăn học rất là giỏi. Đây, em đang học rất là giỏi. Cái mẹ em á mới làm ăn thất bại. Thì mẹ em đã bỏ em đi trong đêm luôn. Năm đó học lớp 9 và em của em mới học mẫu giáo thôi. Mẹ em bỏ em đi trong đêm. Thì kể từ đó em mất mẹ và đến bây giờ là 8 năm, 9 năm rồi em chưa gặp lại mẹ của em. Nếu như anh nói là anh nhớ mẹ của anh, đáng lẽ ra bây giờ anh phải ngồi anh ăn một bữa cơm với mẹ của anh. Vậy đối với em đó là cái gì? Em vẫn không biết là mẹ em đang ở đâu, còn sống hay đã mất nữa kìa. Cái dịch Covid này bên ngoài biết bao nhiêu người mất. Em không biết chính bản thân em còn mẹ hay không nữa kìa. Nhưng mà em vẫn không ngại để chia sẻ câu chuyện của em ra cho mọi người biết, để em mở lòng hơn với mọi người, cũng như là mọi người hiểu em. Nói chung là mỗi người một tính. Có thể em như vậy, anh như vậy, nhưng mà cái tính của anh như vậy anh rất là khổ. Anh hiểu không? Anh rất là khổ. Còn em thấy anh may mắn hơn em rất là nhiều luôn. Là anh vẫn còn mẹ, anh vẫn còn yêu thương mẹ, vẫn còn em gái. Chúng mình chỉ có 7 ngày với nhau thôi, mà bây giờ anh thấy có một thành viên mới vô, thì cái điều đó là một cái điều chắc chắn là sẽ có một người phải ra về. Lỡ đâu sáng mai anh là người ra về, hay sáng mai em là một người ra về, thì cơ hội đâu để em có thể chia sẻ với anh, hay là anh có thể chia sẻ với em, và cơ hội đâu để anh mở lòng hơn với lại một người. Bây giờ nè, 1 2 3 4 5 6 7 8 Mọi quyền em quyết định. Giống như hồi nãy Bảo có nói là hôn kiểu Pháp là cái gì tôi không biết, vì hai người làm cho tôi coi 5 giây. Rồi, 2 người 5 giây, 2 người. Em không thấy nha, ngoài đây hai đứa mình không thấy. 1 thấy gì? 2 3 1 2 3 4 5. Ok. Trời còn 4 thêm. Trời còn 4 thêm nha. 1 2 3 vô. Cái hình phạt của anh đó là anh sẽ nói ra được là sự thật là anh hiện tại trong thời gian qua anh là một cái người có ấn tượng với anh nhiều nhất là ai, và anh thích ai nhất trong cái 2 ngày qua. Thật sự thì trong 2 ngày qua thì anh nghĩ thì đôi khi anh không cần phải nói đâu. Qua cái ánh nhìn thôi, hay là qua những lúc mà tiếp xúc với nhau thì anh nghĩ thì em cũng biết mà là anh thích em. Give me all your love, oh, 'cause I want you. Không phải nhiều nhất, mà là duy nhất. Kết thúc tập 5, các chàng trai của chúng ta đang có những định hướng tình cảm mới. Học tuy mới vào nhưng đã có tầm ngắm là Quý. Quý thì có phần nghiêng về Khôi,
Khôi cũng xác định Quý sẽ là đối tượng mà mình muốn tìm hiểu. Minh thì bắt đầu muốn tìm hiểu Kỳ. Kỳ thì có lẽ vẫn giữ tình cảm cho Quý. Tuấn thì vẫn luôn theo đuổi Dâu. Dâu đã dần dần rõ nét về tình cảm của mình dành cho Bảo. Bảo thì lại đang đổi hướng qua phía Khôi. Toàn vẫn đang có nhiều sự lựa chọn cho mình giữa Khôi, Kỳ và Bảo. Hành trình của chúng ta còn rất dài, nhưng điều thú vị bất ngờ không kém phần hài hước còn ở phía trước. Các bạn hãy đón xem Boys Love mùa 2 tập tiếp theo vào lúc 20 giờ thứ Tư hàng tuần, độc quyền trên ứng dụng Netlove.